xin mời các bạn nghe ông già lãng tử ca sĩ internet này ca bài ca giọng cổ trên đường lưu diễn. Có những buổi đêm về mưa lạnh buốt, khắp phố phường là lướt ánh đèn phê, ngồi trầm ngâm cho dĩ dạng hiện về. Tôi nhớ mãi những quãng đường lô diện. Sau mấy chuyến diễn du, tôi cảm thấy tình quê hương thêm đậm đà thấm thiết. Từ Hậu Giang cây lành trái ngọt cho đến miền Trung dịu dợi núi mây ngàn. Đèn sân khấu đêm đêm buông thỏa ánh mơ quyền, dây bốn phương khán giả tôi đã ghi nhận tâm cảm tình của kẻ là người quen. Một giấc mơ từ buổi thiếu niên khi mới tập tên học đờn ca, và khi còn đang cấp sách đến trường, tôi đã cảm thấy say mê với ánh đèn sân khấu. Những tiếng hoan hô, những hồi cổ vũ như phiên xích, tôi dựng bước trên quãng đường đầy hoa nở. Có sẵn những bàn tay dùng quen nụ qua đời. Tôi chỉ là một kẻ thợ sinh cùng bỡ ngỡ trên muôn dặm đường dài. Cửa tâm hồn đang mở rộng để tiếp nhận những cảm tình của tri kỷ gần xa. Tôi đâu dám khinh thường nghệ thuật cầm ca, và luôn luôn học hỏi những điều chưa biết. Vì dù sao tôi cũng như một bông lạc đà hiền lành yêu ớt, đang dung rủi trên quãng đường dịu dời bao la. Bên Ninh Kiều gió gợn nước sông trăm, Tây An tự núi xám cây chớm nở. Khi sách hành lý sáng đò Mỹ Thuận lúc theo đoàn qua Bắc bến Tân Châu, vừa bến tre nước ngọt làm sao cô gái xứ Mỹ đưa đò xinh đẹp quá. Cô còn nhớ rằng phí lao của biển Hội An uống eo mình trước gió, và những lượt sóng rạc rào nơi bãi Nha Trang. Bao nhiêu cảnh khắc sâu và bao nhiêu ân huệ trên bước đường lũ diện. Tôi phải làm gì đây trong đời nghệ sĩ để cùng ai đáp tạ tâm chân tình? Bạn hẳn biết trăm sáu câu dòng cổ, kết tinh từ đau khổ kiếp dằn nhằn, là đau thương rung cảm kết nên dần. Nhờ phổ biến qua dòng ca truyền cảm, tôi gửi tình tôi theo sáu câu trầm bấm đến bàn tri âm trong gió lòng bốn phương trời. Dù là dù quen cũng cảm thầm trong tiếng khóc câu cười. Chuông sân khấu vừa trồi lên ba hiệp muôn ánh đèn màu như mở hội qua đăng.
tôi thấy bàng hoàng rung rẩy cả đôi tay, nguồn cảm xúc chan hòa trong nhịp thở. Tôi mến làm sao những ông lão đầu râu tóc bơ bạc, cho đến những nàng xuân nữ đang nhìn tôi khẽ hé nụ môi cười. Giảng hát đêm nay trở về chỗ trọ của mình trong chăn ấm, tôi còn đang trở giấc mơ màng. Mai hát nhà ai buông ra những bản ca lẫn mấy cung ma đàn, trong những câu dòng cổ quen quen nghe kỹ lại, đó là bản ca của mình dạo trước. Ôi còn chị sung sướng hơn khi mình được nghe tiếng mình trong đêm vắng, không dằn được cơn cảm xúc tôi bẩm thấy rừng rừng giọt lại chân thành. Phía hôm sau khi màn nhung vừa khép lại, đoàn xe rủi dúng trên đường thiên lý, trong lúc muôn người đang say đắm trong giấc điệp triền miên, sóng biển xanh reo khúc nhạc chơi với làng khói biết dân dưỡng rừng núi thầm. Tôi nghe lầm lũ luyến cô gái quê thẹn thò cái mà, và những gương mặt vui tươi kiều diễm của nữ sinh trong sắc áo muôn màu. Hậu Giang ơi tình quê hương tha thiết làm sao, miền Trung hỡi ra đi còn luyến tiếc, xa xa gửi đến đôi dầm sáu câu dầm cổ tạ lầm chi âm.